anh quyết không để lỡ một giây phút nào ở bên cạnh em, nhưng anh không bao giờ hối tiếc gì. Đã một lần yêu là trọn đời trọn kiếp. Anh lao ra ngoài đường bị xe cán, cô quăng cái dù chạy với mưa, đêm đó là bệnh luôn. Một khi mà người đó đã xuất hiện thì tất cả những người còn lại chỉ là tạm bợ, là vật thay thế. Hello, xin chào mọi người. Mọi người sẵn sàng để tắm chưa? Cô ba xỉn mời trà nhé. Nước cam ngọt quá, ngọt tới gắt cổ luôn, ngọt như là cục đường luôn. Stella nó xay cảm giác không có bỏ đường. Cái này nè là gồm có nước cam với lại huyết cam. Các bạn có nghe qua huyết cam bao giờ chưa? Tức là cam máu các bạn. Cái ruột của cam nó đỏ giống như máu vậy đó. Khi mà ba xỉn xay ra là nguyên một ly là đỏ lòm luôn, giống như là nước củ dền vậy đó. Mix hai thứ với nhau, màu vàng với màu đỏ là ra thành màu cam. Uống ngon dễ sợ luôn. Các bạn có thời gian xay uống cho nó đẹp da nha. Một ngày ly nhỏ như vậy nè là uống từ 4 tới 8 ly. Còn ly lớn uống 4 ly là đủ rồi. Không cần uống vitamin C mà đẹp da vô cùng luôn. Hôm nay cái bộ phim hôm nay là nó dạy cho mình 2 chữ kiên trì. Không có kiên trì thì mình không có làm được cái gì mà cho nó tới nơi mà đi đến cùng. Tình yêu cũng vậy, công việc làm cũng vậy, bất cứ cái gì, đam mê, mọi thứ đều cần phải có kiên trì. Kiên trì với lại quyết đoán, hai cái nó khác nhau. Không có nghĩa là khi ba xỉn nói là mình phải kiên trì thì cho dù bạn thấy cái việc làm đó mà nó không khả thi, bạn vẫn kiên trì tới cùng thì cái đó là tự sát. Khi mà mình làm cái chuyện gì đó, trong tình yêu cũng vậy, trong công việc cũng vậy, mình cảm thấy là nó không có kết quả, là không có tiếc nuối, chấm dứt ngay lập tức. Tình yêu cũng vậy, nếu cảm thấy tình yêu đó nó chỉ là một cái tình yêu đơn phương, không được đáp lại, thì cho dù mình có kiên trì đến cuối cùng thì cái trái tim đó cũng sẽ không bao giờ cùng nhịp đập với mình. Công việc cũng vậy, nếu như mà mình cảm thấy một cái công việc đó mà nó không còn nhìn thấy cái tương lai thì mình nên chấm dứt để mình tìm cái công việc khác. Nó là như vậy. Hoặc là mình không có thấy thoải mái, vui vẻ công việc hiện tại thì mình nên chuyển đổi công tác, tìm công việc mới. Nó là như vậy, chứ không có nghĩa là đã nói kiên trì thì kiên trì tới cùng. Cho dù chỗ làm đó là bị chủ hà hiếp, hay là cái công việc làm của mình mà nó không có đem lại cái lợi nhuận, mà nó chỉ đem tới những cái tổn thất, chiếm quá nhiều thời gian, thì mình không vì vậy mà mình kiên trì để mà chỉ vì sợ người ta nói là mình không kiên trì rồi mình cứ ôm đầu máu, là cái đó là tự sát. Cái đó không phải là thông minh, không phải là quyết đoán. Cho nên khi mà ba xỉn nói tới chữ kiên trì, ba xỉn phải nói luôn cái chữ quyết đoán là như vậy, để không thôi là các bạn cứ nghĩ như vậy là mình phải kiên trì đó, là không đúng. Mà cái người họ có tính quyết đoán cao, họ biết lúc nào nên buông bỏ, thì đôi khi họ lại bị người khác cho là không đủ kiên trì, không đủ nhẫn nại. Nó phải như vậy. Trở lại phim đi ha. Các bạn thấy bông đẹp không? Bông ba xỉn tự trồng đó. Mấy cái giống bông này nè là cái giống bông lạ không nè. Mấy cái hồng này lạ lắm, là nó là double triple layer, là nó nhiều lớp nhiều tầng lắm, chứ không phải là nó giống như cái bông hồng cổ điển ngày trước. Bây giờ họ gây giống hay lắm, họ ra nhiều cái giống bông lạ lắm. Cái này là ba xỉn khi mà đặt hàng là nó phải ship cái gốc nó nhỏ xíu vậy nè, rồi mình về mình vô chậu mình nuôi, mình dưỡng cho tới khi nó lớn bắt đầu mình mới cho xuống đất. Hoa là tự trồng, nước cam vắt là tự vắt, chuyện là tự kể, cốt truyện là tự viết. Cái gì cũng tự chứ, trang điểm cũng tự trang điểm luôn. Nghề của ba xỉn là trang điểm, là make up artist. Sẵn đây quảng cáo cho các bạn luôn. Chỉ cái áo quần là đi mua thôi chứ không có tự may. Nhưng mà ba xỉn biết may đồ nha. Hôm nào để kể chuyện nó mặc cái bộ đồ mà ba xỉn tự may rồi tự thêu luôn. Thêu thùa may giá, cái gì cũng biết hết trơn, cái gì cũng giỏi hết trơn. Bây giờ này còn ngồi đây kể chuyện chứ không làm nên cơm cháo gì hết trơn. Vui là được rồi đúng không các bạn? Hôm nay
bộ phim ngày hôm nay tại sao ba xuyển chọn cái phim này để kể cho các bạn nghe là bởi vì cái phim này nó rất là đặc biệt, là nó kéo dài 2 thiên niên kỷ. Tức là cái bộ phim nó bắt đầu từ năm 1972, nó kéo dài cho tới qua tới thế kỷ 21, từ thế kỷ 20 qua đến thế kỷ 21, và nó chứng kiến 2 cái sự kiện trọng đại luôn, là ngày mà toàn thế giới ghi nhớ, đó là 2 ngày tang thương nhất của nước Mỹ và Trung Quốc. Đó là cái sự kiện 911 khi mà cái chiếc máy bay không tặc khủng bố là nó đâm thẳng vô tòa tháp đôi ở bên thành phố New York, New York bên Mỹ. Và cái sự kiện mà động đất kinh hoàng xảy ra bên Trung Quốc mà nó dựng thành phim, cái bộ phim Đường Sơn Đại Địa Chấn là cái phim nổi tiếng mà chắc các bạn đều đã coi qua. Đó là 2 cái sự kiện mà tang thương nhất của nước Mỹ và Trung Quốc. Thì cái bộ phim này nó nói về cái câu chuyện tình yêu nó trải dài 2 thế kỷ giữa 2 nhân vật trong phim là Triệu Vĩnh Viễn và An Nhiên. Triệu Vĩnh Viễn là do Tạ Đình Phong đóng và An Nhiên là do Cao Viên Viên đóng. Nếu các bạn hỏi phim này có hay hay không, thay vì bác sĩ nói hay thì bác sĩ sẽ nói là phim này là do Tạ Đình Phong đóng. Nói như vậy là các bạn sẽ hiểu được là phim nó hay như thế nào. Tức là phim nào có Tạ Đình Phong là phim nó bắt buộc phải hay, là bởi vì sao? Anh là đại minh tinh, tiền cát xê của anh rất là cao. Khi mà phim mà có Tạ Đình Phong đóng, phim đó bắt buộc phải hay, nếu không hay là nhà làm phim coi như phá sản, bởi vì tiền cát xê trả cho anh quá cao. Do đó mà phim anh đóng là phải là một bộ phim có đầu tư lớn, tức là cốt truyện phải hay, đạo diễn phải tài ba. Từ đó là tất cả những cái yếu tố để làm nên một bộ phim hay. Cái sự cuốn hút của cái bộ phim này là nó nói về một cái câu chuyện tình rất là kinh điển của 2 con người thấm nhuần cái truyền thống Đông phương. Nó được quay tại Bắc Kinh, là thành phố rất là cổ xưa, và đồng thời nó lại có cái sự cuồng nhiệt, sôi nổi, trẻ trung của một cái thành phố New York phồn hoa náo nhiệt của bên Mỹ. Tức là nó giữa cái êm đềm truyền thống với một cái sôi nổi tưng bừng hiện đại. 2 cái nó đang xen, nó hòa vào nhau, nó tạo thành một cái bức tranh rất là hấp dẫn, lôi cuốn. Tức là phim diễn ra từ đầu đến cuối là tại thành phố New York nổi của bên Mỹ, thế nhưng lại kể về một cái câu chuyện tình bi đát rất đổi Đông phương. Đó là cái hay của cái bộ phim. Phim tập trung tài tử đẹp, minh tinh nổi tiếng. Những cái thước phim đó là nó đậm chất nghệ thuật. Phim quay là ngập tràn cái nắng long lanh lấp lánh, và nó vô cùng táo bạo, là bởi vì nó có những cái pha rất là nóng bỏng, nóng tới mà cháy rạc luôn, khiến khán giả là mặt đỏ bừng bừng luôn. Tất cả nó gom lại nó tạo nên sự thành công của bộ phim. Nói về phim tình yêu, nói về chuyện tình buồn, bao giờ đạo diễn cũng nghĩ tới chọn cái thành phố New York. Khi mà mùa thu đến là lá vàng nó rơi rụng trải đầy các lối đi, là cái nguồn sáng tác bất tận cho các nhà văn, nhà thơ viết về những cái câu chuyện tình lãng mạn. Nếu các bạn mà ghiền phim sẽ biết được cái bộ phim Câu chuyện cổ tích Mùa Thu do Châu Nhật Phát đóng, là cái bộ phim mà phải nói là bộ phim lớn luôn, nó đi sâu vào lòng người luôn. Là cái phim mà Châu Nhật Phát đóng trong xã hội. Có thời gian thì bác sĩ sẽ kể tiếp bộ phim đó cho các bạn nghe, là cũng là cái phim hay. Là phim đó được quay toàn bộ cảnh quay lại tại thành phố New York. Tức là nói để biết là New York bao giờ cũng là cái nơi mà đạo diễn chọn để mà quay phim tình cảm. Phim bắt đầu năm 1972 khi mà 2 đứa trẻ này chào đời. 4 năm sau thì xảy ra cái trận động đất kinh hoàng đó. Tất cả mọi người màn trời chiếu đất. Họ dọn tới một cái nơi mà chính phủ cho là an toàn. Họ đến đó để lánh nạn. Mẹ của An Nhiên là một bác sĩ trẻ tài giỏi, gia đình cô rất là giàu, nhưng mà cô lại xả thân cứu người, và cuối cùng cô đã mất mạng trong cái trận động đất đó, để lại con bé An Nhiên 4 tuổi cho ba nó nuôi nấng. Cái thằng bé Vĩnh Viễn lại là con của nhà nghèo. Mẹ của Vĩnh Viễn cũng chết trong cái trận động đất đó, để Vĩnh Viễn lại cho ba nuôi. 2 cái đứa trẻ nó chơi trong cái trại tập trung đó. Rồi sau đó mọi người rời đi, bắt đầu lại cuộc sống mới. Thì đó là lần đầu tiên 2 đứa nó chia cắt nhau. Sau đó thì nó lại gặp nhau ở Bắc Kinh, là An Nhiên chuyển trường tới học chung với lại Vĩnh Viễn. Cái thằng bé Vĩnh Viễn này nhà nghèo mà, nó mang cái giày vải
Nghèo là mang giày bằng vải thôi, nhiều khi nó rách rồi cái nó lòi ngón chân ra, dễ thương lắm. Nó mặc bộ đồ lúc nào cũng xốc xếch, rách rưới, dơ giấy bẩn thỉu. Cái mặt nó thì lúc nào cũng lọ nghè tầm lem. Và thời tiết Bắc Kinh thì nó lạnh, cái da con nít đó, nó mỏng, hai cái gò má hồng lên mà nó đội cái nón dễ thương lắm. Các bạn coi giống như là ở bên Mông Cổ mà họ có cái nón đội mà dải chụp lên, xong rồi hai bên đây là nó dẫn ra, cái nón nó dẫn ra như này, là ở dưới là nó lông cừu á, cho nó ấm mùa đông. Cái mặt thì tèm lem, lúc nào cũng dính lọ nè, dơ. Cái hình ảnh xây dựng, đạo diễn xây dựng cái hình ảnh thằng bé Vĩnh Viễn dễ thương vô cùng luôn. Đi học bao giờ cũng có dụng mà bạo lực học đường, ăn hiếp bạn cùng lớp. Thì cái đám mà lưu manh trong trường nó ghét con bé An Nhiên là tại vì người ta thấy An Nhiên thuộc loại là giàu có nhất trường. Nó ăn hiếp thằng Vĩnh Viễn, nó bắt thằng bé Vĩnh Viễn là có trách nhiệm là phải đi theo dõi An Nhiên, coi là từng bước cử động của An Nhiên, là nhà ở đâu, làm gì, cha mẹ như thế nào, tại sao mà lại có vẻ giàu có như vậy. Trong cái đó bạn bè đồng trang lứa cùng trường cùng lớp, anh đứa nào cũng nghèo rách một tơi. Thì thằng bé Vĩnh Viễn này nó sợ, mà nó sợ bị đánh thì nó phải đi theo An Nhiên, mà nó lại vui vẻ với cái việc làm đó. Và nó cứ lẻo đẻo đi theo con bé suốt 20 năm trời, cho tới ngày từ một cái thằng bé cho đến một người đàn ông trưởng thành từng trải. Và suốt 20 năm đó, cái thằng bé Vĩnh Viễn không bao giờ ngưng nghỉ đi theo sau bước chân của An Nhiên, cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Tức là anh luôn dõi theo cô và đi theo cô cho tới cái ngày mà anh có thể nắm bắt được cô, níu kéo để giữ cô ở lại bên cạnh mình. Cái tình yêu đó nó kiên trì theo năm tháng. Cái bộ phim này nó dạy cho con người hai chữ kiên trì. Cái thằng bé Vĩnh Viễn nó cứ tò nó đi theo con bé An Nhiên. An Nhiên nó bực lắm, cứ quay qua chửi mắng nó hoài. Mà mỗi lần con bé An Nhiên quay qua trợn mắt nhìn nó thì nó lại ngừng lại. An Nhiên tiếp tục đi thì nó lại tiếp tục đi theo sau, rất là dễ thương. Đi theo bạn mình ra tới trạm xe bus, đứng để mà đợi xe bus. Cái hình ảnh cái thằng bé Vĩnh Viễn đó, nó cái lầm lũi, nó đi lẻo đẻo theo sau con bé An Nhiên, cho tới một ngày số phận đặt để cho hai đứa chia cách nhau thêm một lần nữa. Đó là ngày mà ba của Vĩnh Viễn đột ngột qua đời, tại vì ông lao lực quá. Thì thằng bé Vĩnh Viễn trở thành tứ cố vô thân. Chú của Vĩnh Viễn mới nhận Vĩnh Viễn về nuôi, đưa thằng bé về Quảng Châu. Là lúc đó là hai đứa nó chia cách nhau. Sau đó thì An Nhiên không bao giờ thấy cái thằng bé rách rưới đó đi theo mình nữa. Cô bé rất là buồn. Mọi thứ nó trở thành cái thói quen rồi. Khi cái thói quen nó thay đổi thì con người ta cảm thấy hụt hẫng, đúng không các bạn? Mặc dù khi có cái thói quen đó thì mình lại không thấy thích, mà mình thấy nó thừa thãi, nó bực bội. Thì cái thằng bé nó đi mà nó không lời từ giả. Làm sao mà từ giả được khi mà mọi chuyện nó xảy ra đột ngột tới như vậy? An Nhiên thì nhà giàu không có hiểu được cái cảnh mà khi mà bần cùng rồi thì nó sẽ có nhiều cái bất hạnh, những cái rủi, cái không may nó kéo đến. Thì sau đó khi mà hai đứa nó đã lớn lên rồi, con bé An Nhiên này nhớ lời mẹ dạy là con phải lớn lên, con ráng học làm bác sĩ để cứu người, thì con bé nó theo ngành đi. Lúc đó cô đã là sinh viên rồi. Thì một ngày đẹp trời cô gặp lại cái cậu bé Vĩnh Viễn ngày xưa vừa gặp á, là cô nhận ra ngay. Mà Vĩnh Viễn cũng nhận ra cô, là tại sao anh đi theo cô đến mức độ mà anh nhớ, anh quen thuộc tiếng bước chân của cô. Từ đằng xa khi anh nghe tiếng bước chân là anh biết cái người đó là cô bé An Nhiên mà anh thích ngày nào. Hai đứa gặp nhau rất là vui. An Nhiên nó trách anh rất là nhiều, đánh anh nó là tại sao lại bỏ đi mà không một lời như thế này, lần sau mà còn bỏ đi kiểu như vậy nữa thì đừng có trách. Là An Nhiên không nhìn mặt anh nữa. Cái tình bạn của họ ngày một khắng khích, ngày một lớn hơn, cho tới cái ngày mà nó trở thành tình yêu mà nó không hay. Vĩnh Viễn á, đi theo chú mình dò trở về Bắc Kinh sống. Anh phụ chú anh á, là mở một cái quầy ở Nữ Giảng Cái, tức là phố của đàn bà. Nếu bạn nào mà hay đi Hồng Kông chơi thì sẽ biết là nó có Nam Giảng Cái, Nữ Giảng Cái là phố đàn ông với phố đàn bà. Là cứ chiều tối là họ dọn ra họ bán cho tới khuya, bán đồ ăn, bán thức uống, bán quần áo, bán giày dép, bán mỹ phẩm, cái gì cũng bán, mà cái gì cũng rẻ hết trơn. Nó giống như chợ đêm Việt Nam vậy, hay là chợ đêm Đài Loan. Đài Loan là nổi tiếng các chợ đêm các bạn. Chợ đêm của Đài Loan mà thôi tưng bừng náo nhiệt, là sống cho tới sáng luôn, đúng nghĩa là sống về đêm. Thì coi thấy có cười.
tại sao ba xỉn thích coi phim Trung Quốc. Nó giống như phim Hà Nội, nó quay, nó rất là thật, nó rất là chân thật. Thành ra mình coi mình thấy cái sự gần gũi, coi mình thấy cái thật của nó. Nó giống như là mình đi vào đời và cái phim đó nó đi vào lòng mình. Phim Hà Nội khi mà quay cái cảnh nghèo, nó nghèo vô cùng. Vai chánh trong phim họ mang những đôi dép mũ, họ mặc những cái bộ quần áo mà nó rách rưới, và họ đội cái nón lá, họ xách cái giỏ đi chợ, họ đạp những chiếc xe đạp cà làng tàn. Nó khác với những cái bộ phim mà trong Nam ở Sài Gòn quay là hào nhoáng. Thời tiết thì nó nóng, nói phải nói cởi áo cởi quần luôn. Có khi vô mùa hè ở Sài Gòn gần 40 độ mà lúc nào cũng mặc cung lê chắc là dạt. Nó không thực tế chút nào hết trơn. Rồi quay phim xã hội mình còn quá nghèo, mà đa số là toàn là ở biệt thự kính cẩn cao tường, quay những cái cảnh bên Phú Mỹ Hưng, tập đoàn đi xe hơi mà trong cái đường xá thì xe gắn máy mà nó chen chúc nhau, khói bụi, đeo khẩu trang. Mình coi mình thấy nó thực tế chút nào. Phim Trung Quốc nó giống như phim Hà Nội. Bác Xỉn coi rất là thích luôn. Khi mà đạo diễn tả lên cái nghèo, nó đúng nghĩa nghèo mà nó đúng ngoài đời luôn, cái cuộc sống. Thấy rõ là cái nếp sống của cái con người mà nó lăn lộn ngoài đường để mà kiếm cơm. Vĩnh Viễn á, mặc cái áo ba lỗ, có phải ba lỗ 2 dây mà sát cánh vậy nè các bạn cho nó mát á. Ở dưới thì mặc cái quần sọt túi hộp, rồi đeo cái bao tử ngay phía trước vậy nè. Khi mà bạn buôn bán ngoài chợ chứ không phải là mở một cái shop mà máy lạnh rồi cửa kính mà có cashier, có quầy, có tủ khóa, thì bạn phải mặc những cái bộ đồ mà có thể lăn lộn, rồi phải đeo cái bao tử kéo ra cái sợi dây kéo để mà bỏ tiền vô, phải cẩn thận là móc túi nè, mặc những cái bộ đồ mà cho nó tiện gọn, thích hợp với lại cái công việc mà mình buôn bán lăn lộn ở đường phố, đúng không các bạn? Rồi đàn ông con trai giống như mình qua bên Hồng Kông mình coi, đàn ông Tàu họ rất là giỏi lăn lộn để kiếm tiền, họ không ngại gì hết, chỉ cần kiếm tiền, có tiền mà họ làm được hết. Chẳng hạn như qua Hồng Kông các bạn sẽ rất là ngạc nhiên khi mà thanh niên đẹp trai trẻ mà lại đẩy những cái xe mà bán suối chen, bán quần lót của phụ nữ. Trong cái đó đàn ông Việt Nam mình không bao giờ làm những cái chuyện đó đâu, sự thật là như vậy. Thì Vĩnh Viễn á, anh đạp một chiếc xe đạp, ngoài sau lưng á, là kéo theo một cái rờ mờ, giống như là một cái xe ba bánh, trong đó là chất đầy mấy cái túi vải. Mà qua Hồng Kông hay qua Trung Quốc là các bạn sẽ thấy là những người ở Philippines mà họ qua bên Hồng Kông để họ làm nghề là giúp việc nhà, hay là vú em, hay là hộ lý trong bệnh viện, thì tới cái ngày đó họ tập trung, họ túa ra đó là họ mua thẻ điện thoại, họ gọi về cho gia đình, rồi họ mua đồ đạc, rồi họ đóng gói, họ gửi về cho thân nhân của họ, rồi họ ra đó họ chuyển tiền về để nuôi cha nuôi mẹ. Thì những cái túi vải mà các bạn thấy họ may rất là hay, cái túi vải ni lông mà khi mà xếp lại thì dẹp lép nó bỗng nhím như vậy, mà cái bung ra thì nó to có đùng, nó to còn hơn cái valiz nữa. Chợ Đông, chợ Bến Thành các bạn đều thấy mà cái cuối ngày ta dọn sạp đó là ta xếp áo quần gọn ngăn nắp, là ta chất vô những cái túi đó rồi kéo dây kéo lại rồi khá là được luôn, mà kéo lê lết ngoài đường được luôn đó. Nó nhẹ hơn cái valiz rất là nhiều. Vĩnh Viễn á, là đóng đồ vô những cái túi đó rồi chất lên cái xe, rồi anh đạp chiếc xe đạp cà làng tàn kéo cái đó về nhà, rồi sáng lại dọn ra. Mà cái sạp của anh chú anh bán rất là ế, đi chợ đầu mối để mua đồ về bán, mà cái đồ mà bạn biết chơi vô vô cái cục nhỏ vậy nè, mỗi mùa nó đều có những cái đồ chơi mà nó hot, đúng không? Cái đồ chơi mà hãy nó ăn khách là bán như tôm tươi, làm giàu luôn, mà nó không ăn khách là kiểu như là chết. Nó có sợi dây là nắm giật một cái kéo ra cái cục đó, nó thun lên, nó con nít nó thích nó cầm nó chơi vậy, nó cứ giật nhẹ. Mà anh mua về bán mà cứ để bán hoài không ai mua, mà tiền nó ứ đọng đó mà nó không sinh lợi. Tiền thì phải dây để trả tiền lời, đâu có vốn đâu, nghèo mà. An Nhiên á, mỗi ngày đi học về là cô chạy ra đó để mà phụ bạn bán. Cái bữa ra đó cô mới nói là trời ơi, bán cái món này mà không biết quảng cáo cho con nít thì thôi rồi. Lúc đó có một cái thằng mập dễ thương lắm, nhỏ xíu mà ảnh mập ú vậy nè, anh tới anh đứng thì An Nhiên á, lấy cái đó ra dụ đứa con nít đó, dụ cái thằng mập đó nè, con chơi nè, bắt đầu giật lên. Thì cái thằng bé nó thích, nó mê, nó mới chạy về nhà, chạy về nhà, nó xin tiền ba má, nó chạy ra nó mua. Khi mà nó mua xong thì sau đó đó nha,
là nó đem vô trường nó chơi, rồi nó chơi trong xóm nhau, là mấy đứa đua nhau đòi ba má mua cho mình, là sau đó là vĩnh viễn là bán không kịp thở luôn. An Nhiên phải ra phụ anh với chú anh là phải đứng trên cao để mà thâu tiền luôn. Cái chuyện mà cái cuộc sống của con người không có phải là bạn mặc công lê, bạn thắt cà vàng là bạn ngồi đó bạn đi mây về gió, bạn nói chuyện ở trên mây, mà bạn phải đạp chân dưới đất, bạn sống cái cuộc sống nó rất là thực tế ngày thường, đúng không các bạn? Chủ tịch tập đoàn cũng có, chủ tịch tập đoàn yêu lọ lem cũng có, nhưng mà trong xã hội này có bao nhiêu chủ tịch tập đoàn, các bạn đếm cho bác sĩ nghe. Cái cuộc sống đời thường nó là như vậy. Tình yêu của con người nó xây dựng không phải là anh đem tới tiền muôn bạc vàng cho tôi, hay là 10 năm để anh xuất hiện một lần, anh cho tôi sống một cái giây phút đó, như trong chuyện thần thoại cổ tích, mà là mỗi ngày trong cuộc sống, khi mà tôi gặp những cái khó khăn mỗi ngày, anh có ở bên tôi để mà anh ngồi nghe tôi khóc, hay là anh cùng tôi vượt qua những cái khó khăn. Đó là cái tình yêu của An Nhiên với Vĩnh Viễn. Cô là mỗi ngày cô chứng kiến cái khó khăn của Vĩnh Viễn. Mỗi ngày anh kiếm đồng tiền nó khó khăn như thế nào, bán thì ế lên ế xuống, không phải nói kiếm tiền là ra một cái là kiếm được tiền đâu. An Nhiên mỗi ngày cô chứng kiến Vĩnh Viễn lo rầu như thế nào, khi mà mỗi ngày chợ ế, kéo đồ về nhà bán không được gì hết, kiếm không ra tiền, còn phải trả tiền góp, tiền cơm, tiền chợ, tiền lời, đủ thứ tiền hết. Đó là cái cuộc sống rất là thực tế. Tình yêu cũng thực tế. Còn An Nhiên thì mỗi ngày phải vất vả. Bây giờ cô không phải là nhà giàu nữa rồi, mỗi ngày cô vừa phải đi học vừa đi làm kiếm tiền. Giấc mơ của An Nhiên là được đi Mỹ du học. Khi yêu là bao giờ mình cũng nghĩ cho đối phương, mình cảm nhận khắc khoải của đối phương, và mình lắng nghe cái ước mơ, cái hoài bão của đối phương mình, và mình tìm mọi cách để mình giúp đối phương mình thực hiện cái giấc mơ đó, đúng không các bạn? Đó mới là tình yêu đích thực. Thì Vĩnh Viễn á, anh nghe người yêu mình nói là lúc này hai người tình yêu nó chớm nở thôi. Anh nghe An Nhiên mỗi ngày nói về cái giấc mơ của cô, anh cứ đi ra anh hỏi bạn bè là tiếng Anh có khó học không? Mọi người nói tiếng Anh khó học lắm, chia động từ rồi vocabulary đồ từ ngữ đồ khó học lắm. Cảm nó nói khó học kiểu gì hả? Thì có nghĩa là học tiếng Anh là phải có tiền nữa, đúng không? Mà không học tiếng Anh sao đi Mỹ? Lúc đó anh nghĩ là bằng mọi giá anh phải kiếm tiền. Sau cái vụ bán đồ chơi á, là Vĩnh Viễn có được một cái kinh nghiệm xương máu, đó là marketing, là phải nhắm vô cái đối tượng khách. Thì sau đó ngày càng thuận lợi, anh kiếm được tiền, anh gom góp cái số tiền đó cho An Nhiên làm lộ phí đi qua Mỹ du học. An Nhiên khi mà cô gặp lại Vĩnh Viễn rồi, cái ước mơ đi Mỹ của cô vẫn còn, nhưng mà cái chuyện đi Mỹ của cô là phải có Vĩnh Viễn trong đó. Mà Vĩnh Viễn anh không muốn là vì anh mà cản trở cái giấc mơ của bạn gái mình. Cái ngày hôm đó, sau khi bạn đưa tiền cho An Nhiên xong rồi thì An Nhiên không nhận, nhưng mà anh cái ép cuối cùng là cô nhận cái số tiền đó. Cái hôm đó là hai người hẹn nhau ngay cái trạm xe bus. An Nhiên hôm đó là cũng muốn gặp Vĩnh Viễn để bàn đến cái chuyện mà trong năm của hai người. Và An Nhiên muốn nói với Vĩnh Viễn là cô quyết định từ bỏ cái giấc mơ nước Mỹ của mình. Hai người là thành vợ thành chồng, lập nghiệp ở tại Bắc Kinh luôn. Hôm đó trời đổ cơn mưa rất là lớn, mưa tầm tã. Cô đứng che dù, cô đợi mà đợi hoài không thấy Vĩnh Viễn ra. Một hồi á thì người bạn thân của Vĩnh Viễn ra. Vĩnh Viễn á, ở chợ anh có hai người bạn rất là thân. Một người là người bạn gái là cái con nhỏ đầu xù, cứ gọi nó đầu xù cho dễ, tại vì cũng là nhân vật phụ thôi. Nó thích Vĩnh Viễn lắm, nhưng mà nó biết là Vĩnh Viễn không thích nó. Rồi cái thằng mập này á, thì cũng lớn lên chơi chung Vĩnh Viễn từ nhỏ lớn, thì nó lớn lên nó vẫn mập uống như thường, thì cũng kêu là anh mập. Thì anh mập với lại nhỏ tóc xù đó là bạn thân của Vĩnh Viễn. Cái buổi tối đó đứng che dù dưới mưa mà đợi hoài, đợi cho tới mà bệnh luôn. Thì cái anh mập ra đứng gãi đầu nói là không biết phải nói sao bây giờ. Lần này nó sợ là làm cho An Nhiên thất vọng thêm một lần nữa rồi, là tại vì nó Vĩnh Viễn lần này lại bỏ đi không là từ biệt. An Nhiên khi mà cô nghe cô khóc quá trời, cô quăng cái dù chạy dưới mưa, đêm đó là bệnh luôn, nằm liệt giường mấy ngày. Sau đó cô tỉnh lại quyết tâm quên đi người đàn ông của bạn mình. Thì An Nhiên quyết định là dứt lòng ra đi luôn. Sau đó cô bỏ sang Mỹ.
qua tới Mỹ, cuộc sống ở Mỹ du học sinh thì vất vả trăm bề. Cô phải làm tới 2 job, 2 công việc để mà kiếm tiền, để trang trải học phí, rồi nhà trọ, ăn uống, đủ các thứ. Trong thời gian đó cô có quen biết một anh chàng, đó là cũng là Hoa Kiều, sống ở New York. Anh tên là Michael. Anh này là một họa sĩ, tranh anh vẽ rất là đẹp, người có tài, nhưng mà chưa gặp thời. Tranh anh bán thì tiền nó cũng chỉ vừa đủ để trả tiền cho căn hộ, thì cuộc sống cũng hơi thoải mái chút xíu thôi. Hai người họ cái tình bạn nó cũng khăng khít lắm. Cho tới một ngày an nhiên, cái hôm đó là cô làm lao lực quá thì cô bị bệnh, mới đi vô bệnh viện cấp cứu. Lúc đó Michael hay tin nó chạy vô, thì thấy cô nằm trên giường, thấy tội nghiệp quá. Con gái mà mình phải bươn chải như vậy thì thấy tội quá. Michael mới nói là có thể nào cho phép anh chăm sóc em từ này trở đi không? An nhiên mới gật đầu. Sau đó cô dọn về sống chung với Michael. Lần này trời cũng giúp cho vĩnh viễn. Khi mà trời giúp rồi, bạn lớn rất là nhanh, bạn giàu rất là lẹ. 1 năm, 2 năm bạn có thể làm triệu phú, tỷ phú dễ dàng luôn. Vĩnh viễn á, sau khi mà ra tù rồi, tiếng Anh của anh rất là sỏi, nói tiếng Mỹ như là lạc rau. Cái kinh nghiệm buôn bán của anh, cái thời bán áo quần, bạn bè giúp dây một số tiền, chuyển qua anh kinh doanh bán xỉ. May cho anh là anh tìm được một cái mối lớn là khách hàng anh có thể cung cấp lâu dài. Sau đó thì khi mà vận may tới là khách hàng kéo tới liên tục, nhập hàng không kịp để mà bán luôn. Coi như là cái chuyện làm ăn mua bán của anh là nó cứ thuận buồm xuôi gió. Chẳng mấy chốc vĩnh viễn trở thành doanh nhân thành đạt. Khách hàng của anh là ở khắp nước Mỹ luôn. Anh đi Mỹ rất là thường, mỗi chuyến đi của anh nán lại rất là lâu, mục đích là để đi kiếm An Nhiên, kiếm hoài không ra, cho tới một ngày là cái ngày đó là hai người có cơ hội trùng phùng với nhau lần thứ 3. Cái lần đó là vậy. Vĩnh viễn đi dự một cái buổi triển lãm tranh, anh đang đi ngắm tranh vậy nè, tự nhiên khi anh thấy một cái bức tranh treo trên tường là mặt anh xanh hết trơn, anh lập tức kêu người tới hỏi là tác giả của cái bức họa này là ai. Anh tìm tới được cái căn hộ, cũng là cái phòng vẽ của Michael. Lúc đó anh bước vô, Michael thấy có người bước vào mới quay qua nhìn anh thì vĩnh viễn nói là chào anh không phải là Michael. Michael gật đầu thì anh mới nói là tôi tên là Triệu Vĩnh Viễn. Nghe cái tên đó xong, Michael anh đứng im lặng trong một lát, sau đó anh gật đầu nói là tôi biết anh. Có nghĩa là sao? Trong suốt cái thời gian sống chung với An Nhiên, lúc nào An Nhiên kể cái chuyện xưa cho Michael nghe, thành ra Michael biết rất rõ về người đàn ông tên Vĩnh Viễn này, biết rất rõ là trong lòng của bạn gái mình luôn luôn là có hình bóng người đàn ông tên Vĩnh Viễn người kia. Lúc này trong phim á, ba xỉn để ý cái anh chàng mà đóng vai họa sĩ này, mặc dù là vai phụ thôi nhưng mà cái tài diễn xuất của anh rất là khá. Qua một cái đoạn ngắn 5 phút thôi các bạn thấy rõ là cái tài diễn xuất của anh. Chỉ tiếc là sao mà anh vẫn chưa nổi tiếng, có thể là ngoại hình không mấy đẹp trai. Khi mà anh nghe cái tên Vĩnh Viễn xong, lúc đó cái nét mặt anh vô cùng buồn bã, cái cách anh nó lóng lét dụng về. Anh bỏ cái mâm vẽ xuống, cử chỉ của anh nó lúng túng mà nó lúng cuốn. Anh lao vội tay rồi bước tới để bắt tay Vĩnh Viễn, nhưng mà vừa bước tới là anh da dắt đồ đạc. Nó thể hiện cái tâm trạng khi đó là cái tâm trạng của con người không có ổn định, là bạn sẽ có những hành động rất là luống cuốn, rất là vụng về. Tâm trạng của Michael lúc này làm sao? Có nghĩa là vô cùng buồn bã, là bởi vì bạn nhìn thấy có một người đó đến để mà chuẩn bị mang cái món đồ quý giá của bạn đem đi. Bạn hiểu được cái tâm trạng đó, nó buồn lắm. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là người đàn ông Vĩnh Viễn này xuất hiện là Michael, anh biết được là anh nên chuẩn bị tinh thần, là cái món đồ quý giá của anh, tức là An Nhiên sẽ có người mang đi. Dẫu biết cái tình yêu này nó là tạm bợ, thế nhưng vẫn không tránh khỏi cái cảm giác đau, đúng không các bạn? Giống như luật sư Hà Dĩ Thông mà hôm trước bác sĩ kể cho các bạn nghe, anh có nói một câu về người yêu của mình. Anh nói là khi anh say, anh nói câu này: một khi mà người đó đã xuất hiện thì tất cả những người còn lại chỉ là tạm bợ, là vật thay thế. Khi mà Vĩnh Viễn đã xuất hiện trong cuộc đời An Nhiên rồi đó, thì tất cả những người đàn ông còn lại bước vào đời cô chỉ là tạm bợ, chỉ là vật thay thế thôi. Lúc này là An Nhiên, cô có rất nhiều chuyện không vui với Michael. An Nhiên lúc này là có công việc làm thêm ở công ty du lịch. Lúc đó Vĩnh Viễn mới tìm tới cái công ty du lịch đó, nói với bà chủ công ty du lịch là anh cần người hướng dẫn viên để mà dắt anh đi tham quan thành phố trong cái thời gian mà anh lưu lại ở New York.
đó là chỉ là cái cớ thôi, chứ New York nó nằm trong lòng bàn tay của anh qua Mỹ không biết bao nhiêu lần. Lúc đó là có chiếc xe limo trường tới, cô mới leo vô xe, quá là bất ngờ luôn. Cô thấy Vĩnh Viễn ngồi trong xe đó, cô hết hồn. Bao nhiêu năm không gặp lại, khi gặp lại cô không muốn là gặp lại trong cái hoàn cảnh như vậy. Tức là người đàn ông ngày xưa bây giờ lại là một ông chủ bự, đi xe limo. Cô thì vẫn là sinh viên nghèo. Tức là cái hoàn cảnh bây giờ nó đổi thay rồi. Cô mới dắt anh đi tham quan trong thành phố. Sau đó thì nói chuyện với nhau. Nhưng mà cái thái độ của cô nói chuyện không có thân thiện. Bởi vì sao? Tại vì cô vẫn còn ôm hận trong lòng cho tới giờ phút này. Cô nói chuyện với Vĩnh Viễn và cô không giờ nhìn thẳng với mặt anh. Cô nhìn cái chỗ khác, cô đối xử với anh như là đúng nghĩa là khách hàng. Cái hôm đó đó, dẫn Vĩnh Viễn đi tham quan xong rồi chia tay ra về. Vĩnh Viễn nói là anh cần cô ngày mai. Cô mới nói là không, ngày mai cô sẽ nói và chuộc cho nhân viên khác thay thế cô không muốn gặp anh. Cô nghĩ là hai người không có lý do gì để gặp nhau. Vĩnh Viễn mới nói là anh có chuyện muốn nói với cô. Cô nói giữa hai đứa mình không còn chuyện gì để nói, hai người họ chia tay. Ngày hôm sau cô đến văn phòng công ty làm thì bà chủ đưa cho cô 2 hộp đẹp lắm. Cái hộp vuông rất là sang, thương hiệu đắt tiền, trong đó là có một cái bộ váy với lại một cái hộp là đựng đồ nữ trang. Bà chủ nói là cái ông khách ngày qua là gửi tới cái quà này, nói là ngày hôm nay là muốn mời cô đi ăn cơm. Cô không đi thì bà chủ mới nói là đi, đây là một cái khách hàng lớn. Đến cái nhà hàng đó thì là một cái nhà hàng rất là sang, nằm trong cái tòa nhà trệt trời. Cái view nhìn xuống thành phố về đêm rất là đẹp. Thì bữa cơm đó là có con nhỏ mà tóc xù với lại cái ăn mặc là cái ăn mặc ngày xưa. Cái bữa cơm đó là 4 người rất là thân mật. An Nhiên vô ăn mà cô không nở một nụ cười, chỉ có chào hỏi lịch sự thôi. An Nhiên lộng lẫy trong bộ váy Vĩnh Viễn mua gửi cho cô, với lại cái bộ trang sức nữ trang đắt tiền cô đeo lên, cô búi tóc cao nhìn cô sang lắm. Nhưng mà cái nét mặt của cô không phải là cô gái trẻ ngày xưa nữa, là nét mặt của một phụ nữ cũng đã 30 rồi chứ không ít. Một cái nét đồng thấm chứ không phải một cái nét đẹp ngây thơ nữa, nhưng mà cái nét đồng thấm nó còn hấp dẫn hơn cái nét ngây thơ rất là nhiều. Vĩnh Viễn nhìn cô mà nhìn đắm đuối luôn. Anh không có tưởng tượng được là cái giờ phút này mới đến với anh. Tại vì bấy lâu nay chỉ có mơ thôi, nghĩ tới cái ngày mà anh tìm gặp được An Nhiên mình quá xa xôi đi, mà không biết cái ngày mà anh gặp cô thì cô vẫn còn độc thân và cô vẫn còn chờ đợi anh hay không. Anh hoàn toàn không dám chắc điều đó, mà trong lòng chỉ có hy vọng thôi. Hy vọng và vẫn kiên trì tới cùng chứ không có nản lòng. Đổi lại là người khác thì ôi sợ, con gái mà đi qua tới bên New York xinh đẹp như vậy thì biết bao nhiêu người đàn ông săn đó, dễ gì mà cô ấy chờ đợi mình nhập công đi kiếm để làm gì. Huống hồ chi bây giờ mình làm doanh nhân thành đạt, phụ nữ xung quanh mình thiếu gì, cần gì phải tìm lại người xưa, mà người xưa bây giờ cũng đến 30 rồi chứ đâu còn trẻ trung ngây thơ hồn nhiên ngày nào. Nhưng mà cái tình yêu nó không phải như vậy, đúng không các bạn? Vĩnh Viễn thì rất là vui vẻ, nhưng mà An Nhiên cô gọi anh cô rất là bực tức, một cái bực bội mà cô không có giải thích được. Chỉ biết là cô ôm hận trong lòng bao nhiêu năm nay không có nguôi ngoai. Lúc đó thấy cái không khí căng thẳng quá, Vĩnh Viễn mới đổi đề tài, nó nói là An Nhiên em có biết là Mập với lại đầu xù là bây giờ hai người họ là thành vợ thành chồng đây, có biết không? Thì lúc đó An Nhiên mới thấy lần đầu tiên cô nở nụ cười, cô nói thật là quá ngạc nhiên, quá bất ngờ luôn, chúc mừng hai bạn nha. Sau đó thì mọi người nói chuyện cũng vui vẻ lắm. Tự nhiên cái ông nội Vĩnh Viễn này đi đem chuyện ngày xưa ra nói. Anh kể là nhớ lại ngày xưa nghèo quá, có khi cả tuần anh không được ăn gì hết, chỉ gặp khoai lang để mà qua ngày thôi. Còn bây giờ ăn uống phụ phê như vậy, nghĩ lại đúng là mọi thứ nó đều thay đổi, nó thay đổi đến mà không ngờ. Và cái kiểu mà Vĩnh Viễn cũng là một cái người mà rất là chân chất, rất là chân thật, rất là thật thà, nghĩ sao cũng nói vậy. Lúc đó thì tự nhiên nó chạm tới An Nhiên. Lúc này cô đổi lại bây giờ lại là một sinh viên nghèo, và khi nghèo rồi trong lòng bạn nhiều tự ái, người khác nói câu gì bạn cũng có thể cảm thấy đụng chạm. Cô mới đứng dậy, hôm nay anh hẹn tôi đến đây là để cho tôi coi sự thành đạt của anh chứ gì. Bây giờ tôi đã coi đủ rồi, tôi cũng nghe đủ rồi,
Anh còn cần tôi gì nữa không? Không thì tôi xin phép cáo từ. Nói xong cô đứng dậy, cô bỏ đi về. Diễn Diễn mới rụt theo cô. Anh rụt theo cô thì cô càng bỏ đi nhanh hơn. Thì anh cứ lẹo đẻo đi theo sau lưng cô, ý hệt như ngày xưa. Cái hình ảnh nó rất là dễ thương. Người đàn ông mặc bộ đồ vest. New York lúc đó trời đã vô mùa đông rồi, bắt đầu nó cũng lạnh lắm. Anh mặc bộ đồ vest nỉ, tròn cái khăn, nhìn sang trọng lịch lãm, mang đôi giày tay đi club cốp, chứ không phải là đôi giày dải. Cái mặt tèm lem tút lút, đợi cái nón tay bèo rách rưới, đi theo sau lưng cô ngày xưa như là thằng bé Vĩnh Viễn. Vẫn âm thầm đi theo sau lưng cô để mặc cho cô chửi. Cô khóc, cô không nói, giờ cô nói anh không nói gì hết, anh âm thầm đi theo sau lưng. Lúc đó An Nhiên mới đứng lại, anh cũng đứng lại. Cô quay qua, cô nói là anh đi theo tôi đi làm gì nữa? Những lúc mà tôi thật sự tôi cần có anh bên cạnh. Thì anh ở đâu? Anh nhẫn tâm anh bỏ tôi đi rồi, bây giờ tôi không cần anh thì anh quay về để làm gì? Giữa hai chúng ta còn gì mà anh quay về? Xong rồi cô khóc và cô đi tiếp. Cô đi được mấy bước thì cô ngừng lại. Cô quay quắt qua, nhào tới ôm chầm lấy anh, khóc nức nở. Lúc đó thì Vĩnh Viễn ôm cô vào lòng. Hai người mới dắt nhau về căn hộ của An Nhiên. Như ba Xuyển kể là trước đó là An Nhiên với Michael xảy ra nhiều mâu thuẫn lắm, là An Nhiên dọn ra ngoài, cô sống riêng, không còn sống với Michael nữa. Cái lúc này là cái lúc mà good timing, là cái thời điểm tốt nhất cho Vĩnh Viễn xuất hiện. Đêm đó Vĩnh Viễn ở lại với cô. Hai người trải qua một đêm rất là dài, có bao nhiêu chuyện để kể cho nhau nghe. Những cái chuyện hiểu lầm ngày xưa đó là đều được giải tỏa hết. Sáng ngủ dậy, quay qua không thấy Vĩnh Viễn đâu hết. Cô mới đảo mắt nhìn, Vĩnh Viễn đang đứng làm đồ ăn sáng cho cô. Cô mới hỏi anh là tại sao anh không ngủ? Bộ anh ngủ không được hả? Thì Vĩnh Viễn mới nói là anh không dám ngủ, tại vì anh sợ anh ngủ thì anh sẽ không có ngắm được em, mà anh sợ là em lại biến mất một lần nữa là anh không có sống nổi đâu. Anh mới bưng đồ ăn sáng cái giường đút cho cô ăn, rất là lãng mạn, rất là dễ thương. Thì An Nhiên mới quay qua nói với người yêu của mình: anh à, mình có thể ăn sáng như vậy mỗi ngày cho tới mãi mãi về sau được không anh? Vĩnh Viễn mới gật đầu nói là được chứ sao không. Từ rày về sau hai đứa mình đừng xa nhau nữa em nhé. Mình nói xong thì có chuông reng. An Nhiên mới chạy ra mở cửa thì thấy Michael ôm bông bông đứng ngay trước cửa. Quá là bất ngờ. Michael mới nói là anh đến để xin lỗi em, anh đã quá sai. Từ rày sau anh sẽ nhìn em hết. Chuyện không đáng mình bỏ qua, mình coi như là chuyện gì xảy ra, có được không em? Anh đến để đón em trở về. Michael nói là thứ lỗi cho anh là thời gian vừa qua tâm trạng anh không tốt. Người nghệ sĩ các bạn, họ cần có một cái tâm trạng thoải mái để mà họ sáng tác, họ làm những cái tác phẩm nghệ thuật. Do đó mà người nghệ sĩ, cái cuộc sống của họ khác người ta. Họ rất khó giàu là tại vì họ không phải là người có tư tưởng làm giàu, họ không có hát tiền. Người mà hát tiền không bao giờ là người nghệ sĩ được không? Nhưng nếu người nghệ sĩ mà họ giàu thì họ giàu rất là nhanh, mà họ giàu rất là dễ dàng. Tại sao? Chỉ cần cái tác phẩm nghệ thuật của họ được ưa chuộng thì nó là vô giá. Tại vì nghệ thuật nó không có một cái giá cả nào hết. Michael trong cái thời gian mà cái tâm trạng không tốt, anh vẽ không được, vẽ không được thì không bán tranh được. Tại vì những tranh của anh không có hồn, người ta sẽ không mua. Thời gian đó Michael có kiếm được tiền, mà không kiếm được tiền, đứng trước khó khăn thì anh tỏ ra bực dọc. Từ chỗ bực dọc đó hai người nó có vui. Do đó mà cái cãi vã nhau biết. Anh mới nói là bây giờ anh suy nghĩ kỹ rồi, không có để cho mà có mâu thuẫn nữa. Anh tới đón An Nhiên về. Nói đến đây thì An Nhiên cô đứng cho động đuôi, cô cũng biết phải trả lời sao với Michael. Thì lúc đó Vĩnh Viễn đợi lâu quá mới đi ra. Khi mà Michael nhìn thấy Vĩnh Viễn bước từ trong ra thì anh hiểu hết mọi chuyện. Anh mới cắm đầu bỏ chạy. Anh chạy một hơi xuống dưới cầu thang. Không bao lâu trên lầu An Nhiên với Vĩnh Viễn nghe một cái rầm, sau đó tiếng còi xe hú inh ỏi và nghe tiếng người ta la hét ở dưới đường. Hai người mới chạy xuống. Michael anh lao ra ngoài đường bị xe cán. Tại bệnh viện An Nhiên khóc quá trời. Vĩnh Viễn mới đem đồ ăn vô cho cô ăn. Trải qua rất nhiều giờ hồi Michael trong phòng mổ không biết sống chết ra làm sao. Sau đó thì người ta đẩy anh về phòng hồi sức là ca mổ thành công. Nhưng mà bác sĩ nói là khả năng mà đi lại của anh từ là sao rất là khó, trừ khi là anh phải rất là có nghị lực. Tức là sao các bạn? Phải làm vật lý trị liệu rất là lâu, phải kiên nhẫn và phải chịu đau đớn rất là nhiều, cho tới cái ngày có thể bước đi lại được. Còn không thì sẽ ngồi sao lăn Vĩnh Viễn suốt đời. Bây giờ Michael rơi vô hoàn cảnh vậy, cô không nỡ bỏ anh để mà quay trở về với Vĩnh Viễn.
Lúc đó cô nói chia tay với Vĩnh Viễn thì là quá bất công cho Vĩnh Viễn đi. Bấy lâu nay, mấy chục năm vẫn một lòng chờ đợi cô, đi tìm kiếm cô. Nhưng mà cái người mà cô nghĩ là thật sự cần cô lúc này là Michael chứ không phải là Vĩnh Viễn. Do đó mà cô chia tay Vĩnh Viễn. Vĩnh Viễn nó đau khổ lắm. Sau đó thì hai người không gặp nhau nữa. Thì qua thời gian tới cái cảnh cuối của phim là An Nhiên đẩy Michael qua ngoài cầu tàu đi hóng gió. Sau quá trình đường An Nhiên ở cái bên động viên anh tập vật lý trị liệu ngày đêm đã bắt đầu có thể bước đi từng bước trở lại, mặc dù rất là khó nhọc. Lúc đó là An Nhiên nó đứng nhìn ra bờ biển, ra phía bên kia bờ, không biết trong lòng cô đang nghĩ gì. Lúc đó Michael mới bỏ cái cọ dẻ xuống, anh mới nói là An Nhiên nè, anh có chuyện nói với em. Anh nghĩ anh không thể ích kỷ tiếp tục giữ anh bên cạnh mình nữa rồi. Cái chuyện mà tai nạn xe đó không phải là do em muốn, cái đó là do anh thôi. Nhưng để gây ra cái hậu quả mà cuối cùng em là người phải gánh chịu. Chỉ vì anh bị tai nạn mà em đã bỏ đi cái cơ hội quay trở lại với cái người mình yêu. Anh cảm thấy thật sự là anh nợ em quá nhiều. Anh rất xấu hổ, anh không nên tiếp tục lợi dụng em nữa. Nếu bây giờ mà anh ích kỷ giữ em ở bên cạnh là có nghĩa là anh là cái thằng đàn ông tồi. Anh lợi dụng em quá rồi. Nói xong thì An Nhiên mới nói là không, cái này là em cam tâm tình nguyện, em có thể ở bên cạnh suốt đời như người bạn chăm sóc cho anh. Lúc đó Michael nhếch mép cười, nụ cười rất là chua chát. Anh mới nói là bạn ơi, đời anh không cần làm bạn với em. Làm bạn với em càng khiến anh đau đớn. Tốt nhất là em hãy quay trở về với người đàn ông của em đi. Nói xong thì trong lòng của An Nhiên rất là cảm ơn Michael. Nếu như Michael không lên tiếng, cuộc đời này cô cũng không bao giờ mà có thể rời xa Michael được. Cô mới lật đật đi bút vé máy bay để mà bay về Bắc Kinh để tìm lại Vĩnh Viễn. Chạy tới công ty du lịch, cô chia tay bà chủ của cô. Thì bà chủ của cô mới nói là hãy quay trở về tìm người đàn ông đó đi. Cái cơ hội không bao giờ tới với em 2-3 lần đâu, phải nắm bắt nó, nhất là hạnh phúc của mình. Việc đầu tiên cô làm khi mà cô trở về căn hộ của mình, cô gọi điện cho Vĩnh Viễn. Lúc đó Vĩnh Viễn mới nói là không cần đâu, em không cần bay đi Bắc Kinh, là tại vì anh chưa rời xa em ngày nào hết. An Nhiên cô mới im lặng. Lúc đó cô đang suy nghĩ Vĩnh Viễn thật ra đang nói gì. Thì ra là các anh chàng Vĩnh Viễn này, anh vẫn tiếp tục như ngày xưa. Cậu bé Vĩnh Viễn ngày xưa là cứ lẻo đẻo đi theo cô, chưa bao giờ rời xa cô một bước, cho dù cô có thích hay không, và cô có cần anh đi theo hay không. Có nghĩa là sao? Từ cái ngày mà Michael sẽ ra tai nạn, cô nói lời chia tay với anh vẫn tiếp tục ở lại New York, không rời xa cô một ngày. Chỉ có điều là anh không xuất hiện trước mặt cô thôi. Mà cô không biết, cô cứ tưởng đâu là anh bỏ về Bắc Kinh cuộc sống mới rồi. Quá là cảm động. Nước mắt cô chảy trên gò má, nhưng mà là những giọt nước mắt hạnh phúc. Cô ngước mặt lên nhìn trời, thật cảm ơn là ông Xanh cuối cùng cũng đã ban cho cô cái hạnh phúc mà không dè dò, không thử thách cô nữa. Lúc đó hai người mới nói chuyện với nhau. Thì đang nói thì tự nhiên là thấy phía bên đầu dãy kia im. Cô cái alo alo, anh có nghe em nói không? Thì không thấy bên kia Vĩnh Viễn trả lời. Rồi cô nghĩ là nó mất tín hiệu, cô mới tắt điện thoại, cô gọi lại thì điện thoại không thông, cô gọi hoài không được. Thì cùng cái thời điểm đó, nhỏ đầu xù với lại anh Mật đó, hai vợ chồng họ cũng đang gọi cho Vĩnh Viễn, nhưng mà điện thoại gọi không được. Nhỏ đầu xù nó bắt đầu nó khóc. Cái hình ảnh lúc đó là trong phim bắt đầu cái tiếng nó tắt đi, là đạo diễn chỉ cho mình coi hình câm thôi, không có cho mình coi cái âm thanh. Thành ra để cho cái đầu óc của khán giả lúc này là phán đoán, là mình ngồi suy đoán là chuyện gì xảy ra. Nhưng cái cách khóc cô nhỏ đầu xù, cái cách nó xỉu lên xỉu xuống, cái anh Mật đó chồng nó ôm nó ẩm nó lên, là mình đoán được một phần nào cái chuyện không phải là chuyện may nữa, là chuyện rủi, một cái chuyện lớn xảy ra chứ không phải chuyện nhỏ. Lúc đó họ bật tivi lên thì mấy cái thời điểm đó ba xịt còn nhớ họ nhà đang ở Việt Nam chứ không phải là ở bên này. Lúc đó là coi tivi, ngay cái thời điểm đó không tin với mắt mình luôn. Lúc đó cái máy bay không tập đã đâm vô hai cái tòa tháp đôi bên New York. Vĩnh Viễn văn phòng đại diện công ty anh là nằm trong cái tòa tháp đôi đó. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là ngay cái thời điểm đó Vĩnh Viễn tại cái giờ phút đó là anh đang trong văn phòng của anh, ngay cái thời điểm mà chiếc máy bay nó đâm vô cái tòa nhà. An Nhiên cô hay tin
nhân sự. Sau đó cô tỉnh dậy là cô nằm liệt giường, cô không còn muốn sống nữa. Người ta nói vậy là các bạn, tiếng Anh nó nói là too good to be true. Còn tiếng Việt của mình là trời xanh quen thói má hồng đánh ghen. Cái gì mà nó tốt quá, người ta không tin nó là sự thật. Mà đúng là như vậy. Trên đời này, theo bác sĩ nghĩ, không nên tốt quá. Tại vì cái gì mà nó quá hoàn hảo thì nó sẽ phải có vấn đề. Một cái hạnh phúc mà nó quá lớn thì nó rất là mong manh. Cái tình yêu của hai người nó chắc chắn, nó an toàn cho tới giờ phút cuối cùng. Trải qua bao nhiêu biến cố, bao nhiêu xa cách địa lý, qua bao nhiêu thời gian, họ vẫn không thôi nghĩ về nhau. Và họ có thể quay trở về bất cứ lúc nào. Họ có thể xà vào lòng nhau bất cứ lúc nào. Khi mà họ có cơ hội đứng trước mặt nhau thì cái tình cảm đó của họ không phải động lòng trời, mà cũng khiến cho trời ganh ghét mà gieo quan nghiệt. Chứ nếu không thì có lý nào mà tình cảm của họ lại có cái kết cục nó đau thương, nó bi thương tới vậy. Bộ phim tựa đề tiếng Anh là Always, tựa đề tiếng Việt là Một Đời Một Kiếp, đây là hết. Nhớ lại cái lời mà Vĩnh Viễn nói với An Nhiên cái hôm mà hai người họ trải qua một đêm trong căn hộ của An Nhiên. Khi mà hai người trùng phùng, anh có nói một câu là mình trở về Bắc Kinh em nha, hãy về cái nơi mà mình thực về. An Nhiên mới gật đầu. Cái phim này nó nói lên một cái vấn đề rất là nhạy cảm trong cái thời điểm quay bộ phim này. Tại cái thời điểm đó nó là sao đổi ngôi, nó xoay vòng này. Không còn chuyện mà người ta ở bên châu Á ủng hộ tìm đường để đi sang Tây Phương thực hiện cái giấc mộng mình dành. Châu Á bắt đầu là kinh tế phát triển, tất cả các cơ hội là nó dồn về hết bên châu Á. Nó đã qua đi rồi cái thời mà châu Âu với châu Mỹ phát triển rầm rộ. Thế nhưng cái nền giáo dục của các nước Tây Phương nó vẫn còn là number one. Do đó khi mà điều kiện kinh tế có rồi, các bậc phụ huynh bao giờ cũng muốn cho con cái mình đi nước ngoài du học để học những cái hay, hấp thụ cái nền văn minh của Tây Phương. Thế nhưng họ vẫn không có muốn con cháu mình lưu lại sống và làm việc ở nước ngoài, mà họ muốn cho con cháu mình quay trở về nước. Bản thân các nước trong Mỹ, châu Âu, khi mà họ đào tạo một cái tài năng trẻ, họ vẫn muốn là thu hút tài năng, họ muốn giữ lại tài năng để mà giúp phát triển đất nước. Bao giờ họ cũng trả giá rất là cao cho sinh viên ở lại làm việc cho công ty của họ. Lúc đó là nó xảy ra cái hiện tượng chảy máu chất xám. Có nghĩa là tất cả các nhân tài, những cái đầu óc giỏi thông minh ở các nước châu Á là sang châu Âu với châu Mỹ hết. Thì đây là cái đề tài nhạy cảm trong cái thời điểm mà phim công chiếu. Và cái bộ phim này là nó nhắc khéo về cái chuyện đó. Tức là khuyên các tài năng trẻ, cho dù nước ngoài nó có hấp dẫn tới đâu thì cũng nhớ là đừng quên cội nguồn, mà hãy quay trở về nhà sau khi đã tốt nghiệp, quay trở về cái nơi mà mình thuộc về. Cao Viên Viên với Tài Đình Phong, hai người diễn một cái vở rất là xuất sắc. Cái bản tình ca buồn của hai người nó đem lại cái sự hụt hẫng, dây dứt, luyến tiếc trong lòng khán giả. Nếu các bạn thích cái bộ phim này nên tìm xem, tại vì đây là cái phim hay lắm. Nếu bạn nào mà ghiền phim mà không xem nó thì rất là uổng. Nhạc trong phim rất là hay, hay nhất là cái lời tình yêu của hai chúng ta nó đến một cách rất là giản đơn, rất là tự nhiên. Tuy đã để lỡ một kiếp người, nếu biết được cuộc đời ngắn ngủi như vậy, anh quyết không để lỡ một giây một phút nào ở bên cạnh em. Nhưng anh không bao giờ hối tiếc vì đã một lần yêu là trọn đời trọn kiếp. Buổi kể chuyện ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Ba Sĩ hy vọng các bạn có một buổi tối thiệt là lãng mạn. Ba Sĩ bye bye các bạn. Hẹn gặp các bạn ở bộ phim lần sau. Bye bye.